Hi, welcome to IELTS Nhung Tran English Podcast. This is the podcast that could enormously help you improve your speaking skills and ace the IELTS speaking test. Chào mừng mọi người đến với chuỗi podcast của IELTS Nhung Tran. Qua đây các bạn sẽ tích lũy được cho bản thân những từ vựng hữu ích và những chiến lược để trả lời các câu hỏi kinh điển trong bài thi IELTS Speaking. We hope that you will have great time with us. Let's begin. Chào mừng tất cả mọi người đã đến với chuỗi podcast IELTS Nhung Tran. Mình là Trâm. Mình là Bình. Và mình là Nhung. Trong chủ đề ngày hôm nay thì chúng mình sẽ tackle một cái câu hỏi IELTS speaking question cực kỳ phổ biến. Đó là chủ đề gì nhờ Bình nhờ? Chủ đề work and study đúng không cô? Yes, that's it. Let's dive in. So Bình, do you work or are you a student? Well, actually, I suppose I'm both right now because I work as an English teacher at IELTS Nhung Tran English Center. And I'm also doing a short course online at Coursera, which is a massive open online course provider. Why did you choose this kind of work and studies? Well, if we talk about work, for example, then I picked it because, first of all, it's quite well paid. And then I fall in love with this profession because I feel like I can use my knowledge to help people and make a difference to their lives. Speaking of my study, I'm doing a course called Learning How to Learn because I want to gain an insight into how people learn things and methods to make us learn more effectively. It helps a lot with my work, really, because I can now understand my students better and know the struggles that they have to deal with during the learning process. Do you like the job and your studies? Well, I love my job. It's very rewarding seeing my students improving every day. Each class teaches me something new about the English language and teaching methodologies. And I also make a lot of good friends along the way. I'm still friends with many of my former students, and sometimes we hang out at weekends. It's great fun. As for the course itself, I like some of the ideas taught by the professor in the videos, as I can apply them to my work, such as the Pomodoro method. However, other parts are a little bit repetitive and slow. And to be honest, it can be quite boring and sleepy to study online by yourself sometimes. What's the most interesting part in your work? Well, it's never boring. For example, every day I have different experiences with my students, and it's really amazing because we share the moment and have a good laugh together during the class. You know, that's something that motivates me to keep pursuing this career. And I guess my only regret is not doing it sooner, to be honest with you. What's the most difficult parts in your work and studies? Well, if we talk about my job, then I suppose the most frustrating aspect is the marking. It's very time-consuming. Sometimes my students make the same mistakes over and over again. It's quite annoying and disappointing, really, because it shows that they haven't read my comments and studied them carefully. It just makes me feel like all of my effort has gone to waste. If we talk about what I study, then I think the most difficult thing for me is to find time to study the course. It's quite busy with work and family. What was your dream job when you were a child? Well, it may sound funny, but I wanted to be a singer. I thought that was a really cool profession to have. You know, to be famous and have a huge following. However, I've realized that I have a terrible voice and no one wants to listen to my singing. So I guess it's just not for me though. But that's okay. I'm glad that I didn't pursue that career. Otherwise, I would be a disaster in the music industry. What kind of work would you like to do in the future? Well, if I had a chance, maybe I would have a crack at being a podcaster. It sounds like a great idea. I can still teach people English through podcast,
but I can make a much bigger impact on the English language learning community compared to just being a teacher. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần useful vocabulary, phrases and grammar. Từ đầu tiên nhá, thế thì khi mà các bạn muốn nói là mình làm nghề gì thì ngoài cách nói là I am a cộng với cái nghề nghiệp đấy, for example, I'm a banker, I'm a doctor, thì các bạn cũng có thể dùng một cái cụm rất là phổ biến, đó là I work as a cộng với cái nghề nghiệp mà bạn muốn nói. For example, I work as a banker or I work as a doctor. Nếu như mà bạn không muốn nói cụ thể mình làm cái gì thì bạn cũng có thể nói là mình làm cho công ty nào. Thì các bạn có thể nói là I work for cộng với cả tên công ty đấy. Ví dụ như là I work for a bank, I work for a hospital for example. Còn nếu mà rộng hơn nữa, không muốn nói cụ thể là làm trong công ty nào hay làm nghề gì, mà chỉ muốn nói là mình làm ngành gì thôi á, thì mình cũng có thể nói là I work in cộng với cả cái ngành đó. Ví dụ I work in the music industry or I work in the hospitality industry. Alright, và cái cụm từ tiếp theo nếu như chúng ta muốn nói đó là chúng ta học một cái khóa học nào đó ở trường đại học ABC, ok, chúng ta có thể dùng cái cụm đó là do a course, ok. So for example, I used to do a course at INT University. Ok, thế đối với các sinh viên á, mà năm nhất, năm 2, năm 3 chẳng hạn như thế thì mình có cái cách nào mà để giới thiệu cho mọi người là mình đang là sinh viên của trường nào không nhỉ Trâm nhỉ? Mình cũng có thể dùng đó là I am the first or the second year or the third year student at ABC University. Ok, rồi thế thì mình cũng không thể bỏ rơi các bạn đang học ở cấp 2, cấp 3 đúng không? Vậy thì những các bạn mà đang còn ngồi trên ghế nhà trường á, thì mình cũng có thể có một cái cách diễn đạt để nói về cái việc học của mình. Đó là mình có thể nói là I am a grade cộng với cả cái lớp mình đang học, student at ABC School. Ví dụ nhá, I am a grade 12 student at FPT High School. Vậy thì bây giờ mình muốn nói đó là mình rất là thích cái công việc của mình thì mình có thể dùng một cái cụm rất là hay, đó là fall in love with something. So for example, I have to say that I really fall in love with my work. Ok, rồi thế thì đố Trâm biết nhá, ngoài từ job để chỉ nghề nghiệp thì còn có từ gì nữa không? Profession? Yes, profession. Thế em có biết sự khác biệt giữa hai từ đó là gì không? Em không rõ lắm cô ạ. Ok, rồi profession á, thì nó cũng là nghề nghiệp nhưng nó thường chỉ những cái nghề mà nó có cái đòi hỏi skill cao hơn một chút. Ví dụ như là banker, or doctor, or teacher. Còn nếu như mà mình chỉ đơn giản mình có thể làm cleaner chẳng hạn, thì đấy cũng là một cái nghề rất là ok đúng không? Nhưng mình sẽ không nói đấy là một profession mà mình sẽ nói đấy là a job. Alright. Vậy thì một trong những cái điều mà khiến mình rất là fall in love with cái việc dạy đó là nó có thể khiến là gì? Có thể tạo ra sự thay đổi trong cuộc đời của một con người. Ok, vậy thì chúng ta có một cái cụm rất là hay, đó là to make a difference to someone's life. Ok, đi dạy cũng rất là vui nữa nhá. Bởi vì ngoài ra mình còn có thể kết bạn với cả học sinh của mình nữa. Và kết bạn á, trong tiếng Anh mình sẽ dùng cụm từ là to make friends with somebody. Ok. Cô Nhung có hay đi chơi với những bạn học sinh của mình không nào? Yeah. Ok, vậy thì mình có một cái cụm đó là to hang out with someone. So for example, at the weekends, I usually hang out with my boyfriend, for example. Oh, ok. Thế bình thường Trâm đi chơi với người yêu thì hay làm gì, nói cái gì? Nói đủ thứ chuyện trên đời luôn cô, nhưng cười rất là nhiều nữa. Ok, và khi mà mình có những cái gọi là những cái niềm vui rồi những cái chuyện cười mà mình có thể cười lên cùng với nhau á, thì mình cũng có thể nói rằng là we have good laugh together. We have a good laugh together. Ok, vậy thì tiếp theo chúng ta cũng sẽ có một cái cụm đó là to pursue a career hoặc là a passion. It means theo đuổi một cái ước mơ hoặc là theo đuổi cái nghề nghiệp của mình. Ok, rồi ạ. Thế nhưng mà kể cả trong việc học hay trong việc đi làm cũng không có tránh khỏi được những cái lúc mà mình cảm thấy rất là bối rối, cảm thấy rất là khó khăn. Thì những cái thời điểm đấy mà làm cho mình cảm thấy mệt mỏi, bối rối, khó khăn thì mình có thể nói là it's very frustrating for me to do something. Ok, và frustrating có nghĩa là làm cho bạn cảm thấy rất là bực dọc, làm cho bạn cảm thấy rất là mất kiên nhẫn bởi vì là mình không thể làm được cái việc đó tại cái thời điểm đó chẳng hạn. Vậy thì chúng ta cũng sẽ có một cái từ đồng nghĩa với cái frustrating là chữ annoying, có nghĩa là khiến cho ai đó cảm thấy rất là bực bội, ok, khó chịu.
Ok. Và nếu như mà ví dụ như là khi mà chị dạy các bạn học sinh ấy học á, mà các bạn ý mà làm được những cái mà mình dạy các bạn ý thì mình rất là vui. Tuy nhiên là một số bạn nó lại không làm bài và cũng không học bài chẳng hạn, thì mình cảm thấy rất là annoyed, mình cảm thấy rất là buồn á, bởi vì là mình cảm thấy là tất cả các công sức của mình đổ xuống sông xuống biển hết. Và đổ xuống sông xuống biển thì mình có thể diễn đạt một cụm rất là hay, đó là go to waste. Alright, really interesting. Và cái việc mà đi dạy nè, rồi mình còn phải có một cái khóa học ở trường đại học nữa, thì nó khiến mình là hầu như không có cái thời gian để làm việc gì cả. Ok, nhưng mà mình cũng muốn học một cái khóa học online. Tuy nhiên mình không có thời gian thì mình sẽ có một cái cụm rất là hay, đó là to find time to do something. Có nghĩa là mình cố gắng mình tìm thời gian để mình có thể làm được một việc gì đó. So for example, I try my best to find time to study an English course, for example. Yeah, good. Rồi, thế thì thật ra thì làm cái gì lâu thì mình cũng muốn thử cái mới. Rồi có những lúc thì cũng chán cũng muốn làm cái này cái kia. Thì thử cái mới thì rất nhiều người có thể biết một cái cụm là to try something new, đúng không? Nhưng mà hôm nay mình sẽ chỉ cho các bạn một cái cụm rất là cool để nói về cái việc đó nhé. Đó là to have a crack at something. For example, I would like to have a crack at surfing because it looks like it's a great fun. Rồi, bây giờ thì mình sẽ list ra một số những cái tính từ mà các bạn có thể dùng để miêu tả công việc của mình. Vì đây là những cái tính từ rất là hữu dụng khi mà mình miêu tả, mình nói về nghề nghiệp hoặc là việc học. Nó sẽ có, đương nhiên là sẽ có người nhìn nhận cái việc học của mình một cách rất là tích cực, hoặc là việc làm của mình một cách rất là tích cực. Nhưng có những người thì không hề thích cái việc mà mình đang làm chút nào. Thế thì có những cách nào để mình có thể diễn đạt là khi mình thích một cái công việc gì đó nhỉ Trâm nhỉ? Ok, vậy thì chúng ta muốn nói về một cái mặt tích cực của cái công việc hay là cái việc làm hay là cái việc học của mình, thì chúng ta cũng có thể sử dụng những cái từ như là well paid, it means đó là lương cao, đúng không? Đúng rồi. Ok, hoặc là rewarding. Yeah. Nó cũng đồng nghĩa với nó. Thường ấy là những cái nghề nào mà giúp được người khác ấy thì nó rất là rewarding. Yes. Ok, hoặc là một số cái nghề ví dụ như thiên về nghệ thuật thì họ sẽ phải như thế nào? Rất là creative, nghĩa là sáng tạo. Ok. Và còn một cái nghề nữa gọi là rất nhiều người gọi là thích được nổi tiếng này, rồi là sống một cuộc sống gọi là sang chảnh chanh xả đấy, đúng không? Thì đấy cũng có thể là một nghề nghiệp rất là glamorous, right? Yes. Ok, vậy thì chúng ta có những cái từ vựng nào để miêu tả cái công việc hay là cái việc học của mình ở một cái khía cạnh nó tiêu cực nhỉ? Ok, mình có well paid rồi, thì bây giờ mình sẽ có low paid. Yeah. Mình có have a low paid job, for example. Ok, và cái công việc thỉnh thoảng thì cũng sẽ có một số công việc như thế nào? Nó rất là demanding. So I think that teaching is kind of a very, very demanding job actually. Yeah, demanding, challenging, đòi hỏi rất là cao, phải nỗ lực rất là nhiều, đúng không? Tuy nhiên thì cũng có những công việc, ví dụ như công việc bàn giấy chẳng hạn, lặp đi lặp lại ngày nào cũng thế, thì nó siêu chán, thì nó nhạt nhẽo tẻ nhạt, nó chán ngắt, thì mình có thể nói là mundane. Okay, it's very mundane. Yes, really interesting. Và mình cảm thấy rất là may mắn, tại vì hiện tại mình đang là một giáo viên, thì mình nghĩ là công việc của mình nó cũng không quá là áp lực. Vậy thì nhưng mà thỉnh thoảng cũng sẽ có một số người họ làm việc họ cảm thấy rất là áp lực, đúng không? Thì mình sẽ có cái từ đó là stressful. Ok, stressful is mean áp lực. Ok, rồi. Thế thì khi mà mình miêu tả công việc thì mình sẽ nói là my job is very stressful and it makes me stressed. Ok, nếu mà mình cảm thấy xì chết thì mình không nói là I'm stressful, mà mình sẽ nói là I'm stressed. Ok, thank you. Yeah, và đến đây sẽ là kết thúc phần podcast của ngày hôm nay. Thank you very much for listening and I'll see you in the next podcast. Goodbye. Goodbye.